Hello there, welcome back. Chào mừng các em đã đến với kênh của Thầy An. Today we continue to study Unit 2, What I Can Do. Lesson 3, Student Book I Learned Smart Star 4. Bài học ngày hôm nay của chúng ta sẽ tiếp tục đi vào Unit 2 chủ đề What I Can Do. Bài 3 của sách tiếng Anh lớp 4 I Learned Smart Star. Okay, now are you ready? Let's get started. Part letter A, number 1, listen and point. Then repeat, chúng ta sẽ đi vào phần A. Trong phần này chúng ta hãy nghe, chỉ vào các bức tranh và hãy nói theo nhé. Okay, now listen together. Number 1. Play the guitar. Number 2. Play the piano. Number 3. Drive a car. Number 4. Ride a bike. Number 5. Do gymnastics. Number 6. Play the drums. Alright, so here we have play the guitar là gì? Chơi đàn guitar. Alright, number 2, play the piano, chơi đàn piano. Number 3, drive a car. Drive a car là gì? Lái xe ô tô. Number 4, ride a bike. Ride a bike, đạp xe đạp. Right? Number 5, do gymnastics, tập thể dục dụng cụ. And number 6, play the drums, chơi trống. Okay? Very good. Các bạn đừng quên là chúng ta phải đọc theo. Ok? Khi chúng ta nghe thì chúng ta nhớ đọc theo nhé. Alright, now the next one. Number 2, play slow motion. Đây sẽ là phần trò chơi. Ok? Trong phần trò chơi này, giáo viên sẽ dơ một hình ảnh miêu tả các hoạt động, nhưng mà sẽ che đi. Ok? Giáo viên sẽ từ từ hé lộ nội dung hình ảnh của bức hình đó và các bạn hãy nhìn và đoán đó là hình ảnh miêu tả hoạt động gì. Nói càng nhanh càng tốt. Ok? Và các bạn phải đoán thật nhanh đó là hành động gì. Ok? Alright. Phần này chúng ta sẽ chơi trên lớp nhé. Ok, now the next one. Ok, now let's move on to the next part. B. 1. Listen and practice. Ok, part letter B, number 1, listen and practice. Chúng ta sẽ đi vào phần B. Trong phần này chúng ta hãy nghe và thực hành những câu sau. Now, listen. What can you do? I can play the piano. What can your mom do? She can drive a car. What can your friends do? They can ride bikes. Alright, what can you do? Bạn có thể làm gì? I can play the piano. Tớ có thể chơi đàn dương cầm hay tớ có thể chơi đàn piano. Ok. What can your mom do? Mẹ của bạn hay là mẹ của cậu có thể làm gì? She can drive a car. Mẹ có thể lái xe ô tô. Ok. Nào, the next one. What can your friends do? Các bạn của bạn hay là các bạn của cậu có thể làm gì? They can ride a bike. They can ride bikes. Ok, các bạn ấy có thể cưỡi xe đạp, right? Ok, very good. Now, let's move on to the next one. Now, number 2, look and put a tick or a cross, then practice. Ok, trong phần này chúng ta hãy nhìn và đánh dấu tick hoặc là dấu cross cho những thông tin bên dưới. Alright, sau đó chúng ta sẽ thực hành luyện đọc. Ok, now number 1, look at picture number 1, play the guitar. Okay, he can play the guitar. Okay, hình này có nghĩa là gì nhỉ? Có thể chơi đàn guitar, đúng không? Như vậy, câu hỏi ở đây là gì ạ? What can you do? Cậu có thể chơi gì hay là bạn có thể chơi gì? Thì bạn B sẽ trả lời I can play the guitar. Tớ có thể chơi đàn guitar. Okay, so we put a tick here. Alright. Now number 2, look at picture number 2. This is a do gymnastics. Đây là môn gì đây nhỉ? Đây là hoạt động gì đây? Hoạt động thể dục dụng cụ, đúng không? Tập thể dục dụng cụ, đúng không? So A, what can your sister do? What can your sister do? Chị gái của bạn, chị gái của cậu có thể làm gì? B, she can play the piano. Chị ấy có thể chơi đàn piano. Chúng ta nhìn vào bức tranh số 2, chúng ta thấy đây có phải là chơi đàn piano không?
No, she can do gymnastics. Okay, she can do gymnastics. Chị ấy có thể chơi, chị ấy có thể tập thể dục dụng cụ. Not play the piano. Okay, so number 2, we put a cross here. Thông tin không đúng với hình ảnh, như vậy chúng ta sẽ đánh dấu cross màu đỏ ở đây ha. Very good. Now number 3. Okay, look at picture number 3. Ride a bike. Cưỡi xe đạp, right? Now A, what can your brother do? Anh trai của bạn có thể làm gì? Hay là em trai của bạn có thể làm gì? He can do gymnastics. Em ấy hay là anh ấy có thể tập thể dục dụng cụ. Correct or incorrect? Incorrect. Ride a bike. Ok, phải là ride a bike. Anh ấy có thể cưỡi xe đạp mới đúng nhé. Hình ảnh ở đây là gì? Ride a bike, not do gymnastics. Ok. Now, number 4, look at picture number 4. Drive a car. Lái xe ô tô, right? So A, what can your dad do? Bố của cậu có thể làm gì? Bố của bạn có thể làm gì? He can drive a car. He can drive a car. Bố có thể lái xe ô tô. So, correct. We put a green stick here. Okay, now let's check. Yes. Okay, excellent everyone. Okay, the next one. Number 5, piano. Play piano, right? This picture does mean play piano, right? Now A, what can you do? Bạn có thể làm gì? Cậu có thể làm gì? I can play the piano. Tớ có thể chơi đàn guitar hay tớ có thể chơi đàn piano hay là tớ có thể chơi đàn dương cầm. So number 5, it is a green tick. Okay? Yes, very good. And the last one, number 6, what can your friends do? Các bạn của cậu có thể làm gì? Play the drum, not play the guitar. They play the guitar? No, they can play the drum. Ok. Ở bức tranh số 6 phải là họ có thể chơi trống, ok, chứ không phải là chơi đàn guitar, right? Very good. C. 1. Listen and repeat. Alright, part letter C. Number 1, listen and repeat. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau nghe và đọc theo nhé. Drive. Drums. Drive. Drums. Drive. Drums. Okay. Now number 2, chant. Bây giờ chúng ta sẽ hát theo nhịp nào. Listen. 2. Chant. My dad can drive a car. My dad can drive a car. My mom can drive a car. My mom can drive a car. My brother can play the drums. My brother can play the drums. My sister can play the drums. My sister can play the drums. Alright. So now listen again with me, okay? 2. Chant. My dad can drive a car. My dad can drive a car. My mom can drive a car. My mom can drive a car. My brother can play the drums. My brother can play the drums. My sister can play the drums. My sister can play the drums. My dad can drive a car. My dad can drive
the car. Tức là bố tớ có thể lái ô tô. My mom can drive a car. My mom can drive a car. Mẹ tớ có thể lái xe ô tô. My brother can play the drums. My brother can play the drums. Anh trai của tớ có thể chơi trống. My sister can play the drums. My sister can play the drums. Chị gái của tớ có thể chơi trống. Okay, very good. Now let's move on to the next part. D1. Look and listen. Now part letter D, number 1, look and listen. Chúng ta hãy nhìn và lắng nghe nhé. At school. Các bạn đang ở đâu đây? Ở trường học, right? Now listen. At school. Number 1. Wow, nice bike, Mai. Thanks, Alfie. Can you ride a bike? No, I can't. What can you do? I can ride a scooter. Number 2. Watch this, Alfie. I can play the drums. Wow, you're really good, Ben. What can you do, Alfie? I can play the guitar. What can Tom do? He can play the piano. Number 3. Go, Lucy, go! It's your turn, Alfie. Can you do gymnastics? No, I can't. What can you do? I can play tennis. Number 4. Wow, cool car. Is that your dad, Nick? Yeah. Can you drive a car, Alfie? No, I can't. Can your dad fly a spaceship? No, he can't. I can. See you. Wow. Okay, so now let's move on to the next one. D2. Listen and circle. Okay, number 2, listen again and circle. Trong phần này chúng ta sẽ nghe lại và khoanh tròn từ đúng. Okay. Okay. At school, ở trường học. Now listen. At school. Look at the pictures. Listen. There is one example. Number 1. Wow, nice bike, Mai. Thanks, Alfie. Can you ride a bike? No, I can't. What can you do? I can ride a scooter. Can you see the circle? This is an example. Now listen and circle. Okay, can you see a circle? Okay, so that's what we hear. So that's what we heard. Okay, như vậy chúng ta nghe gì? No, I can't. Right? Alfie, wow, nice bike, Mai. Wow, Mai, xe đẹp đó. Okay. Wow, Mai, xe đẹp quá. Mai, thanks, Alfie. Can you ride a bike? Cảm ơn Alfie. Bạn có thể cưỡi xe đạp không? Hay là cậu có thể cưỡi xe đạp không? Alfie, no, I can't. Không, tớ không thể. Mai, what can you do? Thế cậu có thể làm gì? Alfie, I can ride a scooter. I can ride a scooter. Ok, tớ có thể đi cái xe scooter. Ok. Now the next one, number 2. Now listen together and tell me what you hear. Guitar or piano, okay? Number 2. Watch this, Alfie. I can play the drums. Wow, you're really good, Ben. What can you do, Alfie? I can play the guitar. What can Tom do? He can play the piano. Okay, so what did you hear? Guitar or piano? Guitar. Okay, now let's check. Excellent. Ben,
Bạn Ben có nói gì? What's this, Alfie? I can play the drums. Nhìn này, Alfie, tớ có thể chơi trống. Alfie, wow, you're really good, Ben. Wow, bạn chơi giỏi đó, Ben. Okay, Ben, what can you do, Alfie? Thế còn bạn có thể làm gì, Alfie? Alfie, I can play the guitar. What can Tom do? Tớ có thể chơi đàn guitar. Tom có thể làm gì? Ben, he can play the piano. Cậu ấy có thể chơi đàn piano hay là cậu ấy có thể chơi đàn dương cầm. Okay, so what did you hear? The guitar. Okay, very good. Now, the next one. Number 3. Now, listen together and tell me what you will hear. Tennis or badminton. Okay, now listen. Number 3. Go, Lucy, go! It's your turn, Alfie. Can you do gymnastics? No, I can't. What can you do? I can play tennis. So, what did you hear? I can play tennis. Okay, now let's check. Excellent. Alfie, go Lucy, go. Bạn Lucy có nói gì? Now Lucy, go. Okay, đi. Now Lucy, đi nào. Okay, Lucy, it's your turn, Alfie. Can you do gymnastics? Tới lượt bạn đó, Alfie. Bạn có thể tập thể dục dụng cụ không? Alfie, no, I can't. Không, tớ không thể. Lucy, what can you do? Thế bạn có thể làm gì? Alfie, I can play tennis. Okay, I can play tennis. Tớ có thể chơi quần vợt. Okay, so tennis is what we hear. Okay. Now the next one. Number 4. Now here, yes I can or no I can't. Yes I can or no I can't. Okay, now listen. Number 4. Wow, cool car. Is that your dad, Nick? Yeah. Can you drive a car, Alfie? No, I can't. Can your dad fly a spaceship? No, he can't. I can. See you. Wow. Okay, so what did you hear? No, I can't. No, I can't. Okay, now let's check. Excellent, right? Alfie, wow, cool car. Is that your dad's, Nick? Wow, chiếc xe ô tô đẹp quá đúng không? Đó có phải là bố của bạn không, Nick? Nick, yes. Can you drive a car, Alfie? Đúng vậy. Cậu có thể lái xe ô tô không, Alfie? Alfie, no, I can't. Can your dad fly a spaceship? Bạn Alfie trả lời sao? Không, mình không thể. Thế bố bạn có biết lái tàu vũ trụ không? Thì bạn Nick nói sao? No, he can't. Không, bố không thể. Alfie, I can. See you. Okay, bạn Alfie nói sao? Tớ có thể đấy. Ok, tạm biệt nhé. Hẹn gặp bạn sau. Alright, see you. Là tạm biệt đó. Ok, Nick, wow. Alright. Very good. Now, let's move on to the next one. The next one is role play. Number 3, role play. Phần tiếp theo sẽ là phần đóng vai. Trong phần này chúng ta sẽ luyện tập nhé. Bạn sẽ đóng vai bạn Alfie, một bạn sẽ đóng vai bạn Mai và chúng ta sẽ luyện tập những cái đoạn hội thoại này. Alright. Alfie, wow, nice bike. Mai, yeah, chiếc xe đẹp quá Mai. Mai, thanks Alfie. Can you ride a bike? Cảm ơn Alfie. Thế bạn có biết cưỡi xe đạp không? Alright, Alfie. No, I can't. Không, tớ không biết. Mai, what can you do? Thế bạn có thể làm gì? Alfie, I can ride a scooter. Tớ biết đi xe scooter. Okay. Very good. Number 2. Ben, what's this, Alfie? I can play the drums. Nhìn nè Alfie, tớ có thể chơi trống. Alfie, wow, you're really good, Ben. Wow, bạn chơi giỏi quá, Ben. Ben, what can you do, Alfie? Thế bạn có thể làm gì vậy, Alfie? Alfie, I can play the
the guitar. What can Tom do? Ok, tớ có thể chơi đàn guitar. Còn Tom có thể làm gì, đúng không? Ben, he can play the piano. Cậu ấy có thể chơi đàn piano. Ok. Now number 3, Alfie. Go, Lucy, go. Now, Lucy. Ok. Now, Lucy. Ok. Now, Lucy. It's your turn, Alfie. Can you do gymnastics? Tới lượt bạn rồi đó, Alfie. Bạn có thể tập thể dục dụng cụ không? Alfie, no, I can't. Không, tớ không thể. Lucy, what can you do? Thế bạn có thể làm gì? Alfie, I can play tennis. Tớ có thể chơi quần vợt. Alright? Now number 4, Alfie. Wow, cool car. Is that your dad's, Nick? Wow, chiếc xe ô tô đẹp quá, ngầu quá. Đó có phải là bố của bạn không, Nick? Nick, yes. Can you drive a car, Alfie? Đúng vậy. Bạn có biết bạn có thể lái xe ô tô không, Alfie? Alfie, no, I can't. Không, tớ không thể, right? Can your dad fly a spaceship? Thế bố bạn có biết lái tàu vũ trụ không? Nick, no, he can't. Không, bố không thể. Alfie, I can. See you. Bạn Alfie nói làm sao? Tớ có thể đó. Tạm biệt nhé. Hẹn gặp lại. Right. Nick, wow. Alright. Very good. Now let's move on to the next part. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển vào phần tiếp theo nhé. The next part is part letter D. Point, ask and answer. Phần tiếp theo chúng ta hãy chỉ, hỏi và trả lời. Ok. Chúng ta sẽ sử dụng mẫu câu What can you do? What can you do? I can play the piano. Bạn có thể làm gì? Tớ có thể chơi đàn piano. Alright. Now picture number 2. She. What can she do? Right? What can she do? She can ride. She can ride a bike. Cô ấy có thể cưỡi xe đạp, lái xe đạp. Cô ấy có thể đi xe đạp. Right? What can she do? She can ride a bike. Cô ấy có thể làm gì? Cô ấy có thể đi xe đạp. Cô ấy có thể cưỡi xe đạp. Right? Number 3. What can they do? They can do gymnastics. Họ có thể làm gì? Họ có thể tập thể dục dụng cụ. Number 4. What can your mom do? What can your mom do? She can drive a car. Ok. Mẹ của bạn có thể làm gì? Mẹ có thể lái xe ô tô. Ok. Now number 5. What can he do? He can play badminton. He can play badminton. Cậu ấy có thể làm gì? Cậu ấy có thể chơi đánh cầu lông. Ok. Now number 6. What can your dad do? He can play the guitar. Bố của bạn có thể làm gì? Bố có thể chơi đàn guitar. Alright. Now number 7. What can they do? They can play tennis. Ok. Họ có thể làm gì? Họ có thể chơi quần vợt. And the last picture. What can she do? She can play the drums. Ok. Cô ấy có thể làm gì? Cô ấy có thể chơi trống. Alright. Okay, now part letter F. Write about you. There, ask your friend and complete the table. Ok. Trong phần F chúng ta sẽ viết về bạn. Ok. Sau đó chúng ta sẽ hỏi bạn của bạn và hoàn tất cái bảng bên dưới. Alright. What can you do? Bạn có thể làm gì? I can swim. Alright. I can dance. I can sing. Ok. Và sau đó chúng ta hỏi bạn mình. Alright. What can you do? I can ride a bike, play the piano, sing. Ok. Chúng ta hoàn tất cái điều mà chúng ta có thể làm. Và sau đó chúng ta hỏi bạn mình bằng câu hỏi What can you do? Tiếp theo mình sẽ hỏi về ba mẹ của bạn mình. Ok. What can your mom and dad do? Ok. What can your mom and dad do? Drive a car, play tennis, cook. Ok. Hay là mình sẽ hỏi về anh hoặc là chị của bạn mình. What can your brother or what can your sister do? Ok. Play the guitar, play the drums, play the gymnastics. Ok. Alright. Và chúng ta sử dụng những câu hỏi như là gì? What can you do? I can swim. What can your friends do?
Thì nếu là bạn nữ thì sẽ là she can ride a bike. Nếu bạn nam sẽ là gì? He can ride a bike. Ok. Tiếp theo mình hỏi ba mẹ của bạn mình. What can your mom and dad do? Ba mẹ của bạn có thể làm gì? They can drive a car. Ok. Hay là gì? What can your brother do? He can play the guitar. Ok. Hay là anh trai của bạn có thể làm gì? Hay là chị gái của bạn có thể làm gì? Thì mình sử dụng những câu hỏi này để mình hỏi và điền vào bảng bên dưới. Ok. Tóm lại, nội dung của bài học ngày hôm nay chúng ta học những gì? Chúng ta sẽ học những cái hoạt động như là play the guitar, chơi đàn guitar, play the piano, chơi dương cầm hay là đàn piano, drive a car là gì? Lái xe ô tô, ride a bike là lái xe đạp, cưỡi xe đạp, do gymnastics, tập thể dục dụng cụ, play the drums, chơi trống. Ok. Now the next one, structure. Phần cấu trúc của bài học ngày hôm nay. I listen and practice the structure. Bây giờ chúng ta sẽ nghe và thực hành cấu trúc của bài học ngày hôm nay. What can you do? Ok, chúng ta sẽ sử dụng câu hỏi what can cộng với chủ ngữ cộng với do. Ok. Now listen. B1. Listen and practice. What can you do? I can play the piano. What can your mom do? She can drive a car. What can your friends do? They can ride bikes. Okay, what can you do? I can play the piano. Bạn có thể làm gì? Tớ có thể chơi đàn guitar. Bạn có thể làm gì? Tớ có thể chơi đàn piano. What can your mom do? Mẹ của bạn có thể làm gì? She can drive a car. Mẹ có thể lái xe ô tô. What can your friends do? Các bạn của bạn có thể làm gì? They can ride bikes. Các bạn ấy có thể lái xe đạp, cưỡi xe đạp. Ok? Very good. Now, B, look and write. Trong phần B chúng ta hãy nhìn và viết vào ô trống nhé. Now, look at picture number 1. Ride a bike. Ride a bike. Ok? My. What can my do? She can ride a bike. Okay? Now the next one. Drive a car. What can your dad do? He can drive a car. Okay? Bố bạn có thể làm gì? Bố có thể lái xe ô tô. And the next one. Play tennis. Right? What can they do? What can they do? They can play tennis. Họ có thể làm gì? Họ có thể chơi quần vợt. Okay? And the next picture. What can your mom do? Right? She can play the piano. Mẹ của bạn có thể làm gì? Mẹ có thể chơi đàn piano hay là đàn dương cầm. Right? And the next one. What can your friends do? Các bạn của bạn có thể làm gì? They can do gymnastics. They can do gymnastics. Okay? Or the last picture. What can your grandfather do? He can play the guitar, right? What can your grandfather do? He can play the guitar. Okay? Very good. Okay, so it's the end of our today lesson. Thank you so much for your listening. See you next video. Bye. Như vậy là chúng ta đã vừa hoàn thành xong bài 3, Unit 2, chủ đề What I can do của sách tiếng Anh lớp 4 I Learn Smart Star. Cô xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Goodbye and see ya.